Hi, chào mừng các bạn đã quay lại với kênh Sức Ghi Lập Trình. Thì hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về con trỏ pointer. Rồi đây là video phần 1. Thì phần con trỏ này khá là quan trọng nên mình sẽ tìm hiểu khá là chi tiết. Rồi đầu tiên thì mình sẽ tìm hiểu về biến, đúng không? Biến thì mình quen thuộc rồi. Vậy biến là một ô nhớ hoặc một vùng nhớ được hệ điều hành cấp phát cho chương trình. Một biến sẽ gồm hai phần là địa chỉ của biến. Địa chỉ của biến cũng tức là địa chỉ của ô nhớ chứa biến. Và phần thứ hai đó là giá trị của biến. Giá trị của biến cũng tức là giá trị của ô nhớ chứa biến. Đây là mình có một cái thanh nhớ ở đây. Thì một thanh thì nó sẽ có gồm nhiều ô nhớ nằm liên tiếp nhau này. Thì cái biến của mình sẽ được lưu trong một ô nhớ. Thì ô nhớ này nó sẽ có hai cái thành phần, tương ứng với hai thành phần của biến. Đầu tiên là địa chỉ đây 0xbf. Thì địa chỉ của biến cũng chính là cái địa chỉ mà ô nhớ, cái địa chỉ của ô nhớ chứa biến. 10 ở đây là giá trị của biến, cũng chính là cái giá trị của ô nhớ chứa biến. Thì biến nó gồm hai thành phần như vậy. Rồi ở đây mình cho một cái ví dụ là khai báo biến A kiểu số nguyên bằng 5, đúng không? Mình in ra giá trị của A thì mình xuất in ra A. In ra biến A thì A bằng 5. Tiếp theo mình in ra địa chỉ của biến A thì mình in ra là và A thì in ra là địa chỉ của biến A là bằng 0x4646 trên MFCEC. Thì và A đây chính là cái địa chỉ của biến A. Vậy và đây là cái gì? Và đây chính là cái toán tử địa chỉ. Đó, giờ mình sẽ tìm hiểu về toán tử địa chỉ. Thì đầu tiên thì bộ nhớ máy tính là một dãy các ô nhớ nằm liên tiếp nhau, đúng không? Mình đã tìm hiểu. Thì mỗi một ô nhớ sẽ lưu một ba dữ liệu và dữ liệu của mình sẽ nằm trong ô nhớ này. Để truy xuất được vào một ô nhớ thì chúng ta cần phải biết địa chỉ của ô nhớ đó. Đúng rồi, mình muốn truy xuất tới một cái ô nhớ nào đó, thì mình cần phải biết địa chỉ của ô nhớ đó. Rồi địa chỉ của biến, địa chỉ của biến cũng chính là cái địa chỉ của ô nhớ chứa biến. Rồi dùng toán tử và, mình sẽ dùng toán tử và để lấy ra địa chỉ của biến. Đây, quay lại ví dụ hồi nãy đó, mình dùng toán tử và này, và A tức là mình lấy ra cái địa chỉ của biến A là bằng 04 vân vân đây. Được nha, và là lấy ra địa chỉ. Rồi tiếp theo là mình sẽ tìm hiểu về toán tử trỏ đến. Đây là sao, cái hiệu nói là sao đây. Thì mình cần phân biệt giữa sao ở phép toán tử số học là phép nhân, đúng không? Sao là phép nhân. Nhưng mà ở đây toán tử trỏ đến là sao hay là phép toán tử trỏ đến. Thì nó cho phép chúng ta truy cập giá trị tại một địa chỉ cụ thể. Truy cập giá trị tại một địa chỉ cụ thể. Đây mình cho một cái ví dụ, và là A bằng 5, đúng không? Thì giá trị của biến A thì in ra A thì nó sẽ in ra là giá trị biến A bằng 5. Tiếp theo này, dùng toán tử sao. Dùng toán tử sao tức là toán tử trỏ đến á, lấy ra giá trị tại địa chỉ của biến A. Thì hồi nãy mình tìm hiểu này, và A đây là gì? Là lấy ra địa chỉ của A, đúng không? Và A lấy ra địa chỉ của A. Sao đây là trỏ tới cái địa chỉ của A. Đó. Này, truy cập tới giá trị tại một địa chỉ cụ thể. Đó, thì và A đây là một cái địa chỉ cụ thể này. Thì sao đây là trỏ tới cái địa chỉ của A. Thì nó sẽ in ra là dùng toán tử sao lấy ra giá trị tại địa chỉ của A bằng 5. Vậy cái phần này là bằng 5. Đó, vậy mình tìm hiểu là toán tử sao trỏ đến tức là nó sẽ truy cập giá trị tại một cái địa chỉ cụ thể. Đó, mình sẽ đưa cái địa chỉ cụ thể vào. Rồi ở đây mình sẽ cho một cái ví dụ nè. Rồi đây là mình cho một thanh nhớ, đúng không? Thanh nhớ thì sẽ có nhiều ô nhớ. Đó, đây là các ô nhớ của mình. Đó, ví dụ ô nhớ này nó bằng nhau nha. Ok, ô nhớ. Rồi thì mình ví dụ đây, mình ví dụ cái thanh nhớ này như là một cái dãy nhà. Đó, nó như một cái dãy nhà ở ngoài đời mình đấy. Một dãy nhà thì gồm nhiều căn nhà nằm liên tiếp nhau. Thì mỗi căn nhà thì nó sẽ có như nào? Nó sẽ có địa chỉ của mỗi căn nhà là có địa chỉ riêng của nó, đúng không? Ví dụ như số nhà bao nhiêu đó thì địa chỉ mình sẽ gọi là x, y, z, m, n. Thì mỗi ô nhớ, mỗi căn nhà thì nó sẽ có một địa chỉ. Rồi tiếp theo là bên trong cái nhà này sẽ có người ở. Thì người này chính là cái biến. Người này chính là biến. Thì mỗi căn nhà sẽ có một biến, tức là mỗi căn nhà sẽ có một người ở, tức là mỗi ô nhớ có một cái biến. Thì mỗi biến này, mỗi người nha, người mà trong căn nhà này sẽ có gì? Sẽ có tiền. Nó sẽ có 10.000, 20.000 vân vân. Đây là tiền của người ta.
Tiền của người ta tức là gì? Là giá trị của người ta. Thì mình liên hệ lại cái biến, đúng không? Mỗi biến thì có giá trị của biến đó, mỗi biến sẽ có giá trị của biến và địa chỉ của biến. Địa chỉ của biến tức là cái gì? Là địa chỉ của ô nhớ chứa biến, tức là này đúng không? Lại bằng x đúng không? Đó, thì một người ở trong một căn nhà thì địa chỉ của người này cũng chính là địa chỉ của căn nhà luôn, đúng không? Thì khi mình ở ngoài mình hỏi đấy, ông ở đâu, thì mình nói số nhà là mình là tôi ở số bao nhiêu đó, đường bao nhiêu đó, thì cái địa chỉ của mình chính là cái địa chỉ mà căn nhà mình đang ở, đúng không? Đúng rồi. Còn giá trị ở đây thì mình cho là bằng tiền đó, giá trị ở đây mình cho bằng tiền, giá trị của ông này là bằng 20 đó. Thì toán tự địa chỉ là sao? Toán tự địa chỉ là và, đúng không? Và ông này là tên A đi, ông này tên B đó, vân vân như C D E F. Thì ông A này và đây phép và toán tự địa chỉ sẽ lấy ra địa chỉ của ông A này, mà địa chỉ của ông A là gì? Địa chỉ của ông A tức là địa chỉ của căn nhà của ông A, tức là cái địa chỉ của nhớ, đúng không? Địa chỉ căn nhà ông A là bằng x đó, vậy địa chỉ của một biến A là bằng x. X đây là chính là địa chỉ của ô nhớ chữ x, của ô nhớ chữ A, đúng rồi. Tiếp theo là gì? Toán tự trỏ đến đó, toán tự trỏ đến đó, mình đọc lại này, cho phép chúng ta truy cập giá trị truy cập giá trị tại một địa chỉ cụ thể. Tức là sao? Tức là bây giờ mình ví dụ nha, mình ví dụ thằng sau này, thằng toán tự trỏ đến này, nó là một thằng ăn trộm, đúng không? Nó trỏ đến này, nó trỏ đến tức là nó để ý tới địa chỉ của căn nhà này đó, nó để ý tới địa chỉ của căn nhà này, thì sao? Nó sẽ truy cập vào gì? Truy cập vào tiền của ông A. Tiền của ông A tức là gì? Tức là giá trị của thằng A này đó. Thì bằng việc gì? Bằng việc trỏ đến, để ý tới cái địa chỉ của thằng A đang ở, thì nó sẽ truy cập tới được cái số tiền, tức là giá trị của thằng A này đó. Vậy sao này? Trỏ đến này, để ý này đó, để ý tới cái địa chỉ của thằng A, đúng không? Sao và A đó, đây có là địa chỉ của thằng A này, thì nó sẽ truy cập tới gì? Để ý thì nó sẽ truy cập tới số tiền của ông A này. Số tiền của ông A tức là gì? Là giá trị, đúng không? Là bằng 20, đúng không? Đó, thì sau này nó sẽ truy cập tới giá trị của biến bằng việc trỏ vào địa chỉ của biến đó đang ở đó. Thấy đơn giản vậy đúng không? Đây, quay lại ví dụ về đây. Rồi ví dụ của mình đây này, đây là cái thằng A này, giá trị của nó bằng 5, đúng không? Thì dùng toán tự trỏ đến thì sẽ truy cập vào giá trị của thứ thằng tại một địa chỉ cụ thể. Địa chỉ cụ thể là địa chỉ của thằng A đây, thì toán tự trỏ đến nó truy cập vào giá trị của thằng A thông qua địa chỉ của nó. Thì giá trị của thằng A đó là bằng 5 này, đúng không? Tức là thằng ăn trộm này nó truy cập vào, nó để ý tới cái địa chỉ của thằng A này, thì nó sẽ truy cập vào số tiền của ông A đó. Số tiền của ông A tức là giá trị của thằng A là bằng 5 đó. Rồi ở đây có một cái dùng sai là gì? Là sao A thì mình đọc lại này, truy cập vào giá trị tại một địa chỉ cụ thể, tức là nó phải thông qua một cái địa chỉ, đúng không? Mà A ở đây đâu phải là cái địa chỉ đâu đó, thì vậy nên là dùng sai. Sao A là sai. Vậy sao và A đấy là toán tự địa chỉ này, lấy ra cái địa chỉ, sao là trỏ đến cái địa chỉ đó mới lấy ra được cái tiền, đúng không? Đấy. Tiếp theo là gì? Là thay đổi giá trị của biến bằng cách trỏ vào địa chỉ của nó. Tức là sao? Ở đây mình có một cái thằng A bằng 5. Rồi bây giờ mình quay lại ví dụ nãy, là cái ông A này ông có 20.000, đúng không? Thì mình dùng toán tự trỏ đến là thằng ăn trộm này, nó trỏ đến giá trị, trỏ đến cái số tiền của ông A thông qua cái địa chỉ mà ông A đang ở đó. Thì mình đã truy cập được rồi, cái thằng trộm nó đã tới được số tiền của ông A rồi. Vậy thì nó có thể làm gì? Nó không làm gì hết, nó không lấy cắp, đúng không? Nó có thể lấy cắp là lấy bớt tiền đi, hoặc là nó nhìn mà nó không lấy, hoặc là nó bỏ thêm tiền vào đó. Thằng trộm nào ngu thì nó sẽ bỏ thêm tiền vào. Vậy thì tức là suy ra cùng là gì? Thì khi mà nó có thể truy cập tới giá trị, truy cập tới số tiền của ông A thông qua địa chỉ của ông A đang ở, thì nó có thể thay đổi cái giá trị này, đúng không? Nó đã đụng vào được đóng tiền nó thì nó có thể thay đổi, nó có thể lấy bớt hoặc là nó có thể không lấy đó, tùy vào nó. Vậy thì mình hiểu khái quát chung là gì? Có thể khi bạn thay đổi
hay lấy giá trị của một biến, thì thực ra thì mình sẽ tìm tới ô nhớ này và mình thao tác trên ô nhớ đó. Đó, tức là mình có thể truy cập vào giá trị của thằng A thông qua địa chỉ của nó, và mình có thể thay đổi giá trị của ông A luôn. Đó, thay đổi số tiền của ông A này. Đó, thì mình sẽ xuất ra sao A, tức đây là xuất ra sao, và A tức là giá trị của biến A tại địa chỉ thông qua phép toán tử con trỏ này. Toán tử con trỏ sẽ truy cập vào giá trị thông qua một cái địa chỉ của thằng đó. Ok, vậy thì rất là dễ hiểu đúng không? Và A là lấy ra địa chỉ, sau phép toán tử con trỏ thì sẽ truy cập vào giá trị đó, truy cập vào giá trị thông qua cái địa chỉ cụ thể, đúng không? Thằng sau này như thằng ví dụ thằng trộm đấy, nó sẽ truy cập vào số tiền của thằng A này thông qua cái địa chỉ thằng A đang ở. Nó truy cập vào thì nó có thể làm gì? Nó có thể lấy đi, hoặc có thể không lấy, hoặc có thể bỏ thêm vào. Đó, tức là nó có thể thay đổi. Đúng không? Rồi mình sẽ làm một cái gọi là đơn giản. Là đầu tiên là khai báo A kiểu số nguyên gắn giá trị bằng 2 và in ra giá trị của A. Rồi đây mình mở một cái bài đây. Rồi mình luôn mở một cái bài mới nha. C cộng cộng. Rồi. iOS stream int main return 0. Rồi ở đây người ta yêu cầu là gì? Là khai báo A kiểu số nguyên gắn giá trị bằng 2 rồi in ra giá trị. Rồi đơn giản đúng không? INTA gắn giá trị bằng 2 in ra giá trị A bằng. Rồi vậy đúng không? NDL. Rồi mình tra thử nha. Rồi giá trị của A bằng 2 đúng không? Rồi bây giờ mình biết được giá trị của A bằng 2. Tiếp theo là dùng toán tử con trỏ để thay đổi giá trị của A thành 5. Rồi hình dung lại hồi nãy. Toán tử con trỏ là sao? Là sao này? Thằng ăn trộm. Ăn trộm nó sẽ sao? Nó sẽ truy cập vào giá trị của thằng A thông qua gì? Thông qua địa chỉ của thằng A đó. Phải có địa chỉ nó mới biết đúng không? Đó, địa chỉ A. Đó, thì đây là truy cập vào giá trị này. Đây là nó mò được tới số tiền rồi. Bây giờ nó thay đổi là thành 5. Tức là giờ nó sẽ bỏ thêm 3 đồng vào, bây giờ thành 5 đồng. Đó. Rồi mình sẽ in ra này. Là giá trị A bằng giá trị A sau đổi, sau khi truy cập bằng gì? Sau đó. Đây đây sau khi thay đổi này. Rồi mình chạy lại này. Giá trị của A bằng 2. Đó, thì sau khi mình bỏ thêm 3 đồng bằng cách là dùng toán tử con trỏ thì bây giờ nó bằng 5. Đó, giờ mình xuất ra này. A nó vẫn bằng 5 không? Sau khi truy cập, giờ mình xuất A thôi, mình không xuất cái trên. Đó, mình phải thử các trường hợp thử xem nó như nào. A thôi. NDL. Đó, mình thử nhiều mình mới hình dung được đúng không? NDL. Rồi ok. Rồi chạy lại. Đúng không? Thì A đây bây giờ bằng 5 rồi này. Đó. A đây bằng 5 rồi. Bây giờ mình vô mình bỏ vào 3 đồng nữa thành 5 đồng bằng cách là toán tử con trỏ đến giá trị của thằng A thông qua địa chỉ của thằng A luôn. Đấy. Tiếp theo là in ra địa chỉ của A. Rồi in ra địa chỉ thì dùng toán tử địa chỉ đó. Cout địa chỉ của A bằng địa chỉ là và A. Chính xác. Luôn. Chạy. Rồi đây là cái địa chỉ của A này. Địa chỉ của thằng A. Đó, tức là thằng toán tử con trỏ, tức là ăn trộm á. Nó mò vào số tiền của ông A thông qua cái địa chỉ này, thông qua địa chỉ nhà của ông A đúng không?
rồi vò vào đó thì nó có thể lấy đi rồi bỏ thêm, hoặc là nó không làm gì hết, tùy vào nó. Đúng rồi, qua phần 1 này thì chúng ta sẽ ta đã tìm hiểu được qua là toán tử địa chỉ và toán tử trỏ đến, và thêm là biến thì nó sẽ có hai thành phần. Đó, hai thành phần là địa chỉ và giá trị. Đó cũng chính là địa chỉ và giá trị của ô nhớ chứa biến, đúng không? Rồi phần 2 thì các bạn sẽ thêm phần 2, mình sẽ đi sâu vào, mình sẽ đi vào phần con trỏ. Rồi xin chào và hẹn gặp lại. Bye bye.